Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Bạn có biết tần mục báo hại đến mức nào hay không? Các nhân vật chính thông thường thì quang minh chính đại, sát phạt quyết đoán, còn tần mục thì mở miệng xưng bá thể chân chất thành thật, nhưng tay cầm độc than, chân gài bẫy, chuyên đi báo hại từ đồng môn, sư phụ, pet cưng cho tới cả cổ thần. Tại sao một đứa trẻ mang phàm thể bình thường lại có thể khiến cả thiên đình nghe tên là khiếp vía, thậm chí biến các cổ thần thành công cụ và khiến cả một thế hệ thiên tài rơi vào trạng thái sụp đổ nhận thức? Trong video này, hãy cùng mình khám phá những màn báo hại của con báo tần mục, xem mức độ báo đỉnh cao nhất có thể làm rung chuyển cả vũ trụ như thế nào nhé. Đầu tiên, muốn biết tại sao tần mục lại báo như vậy, phải nhìn vào lò đào tạo của hắn. Lớn lên ở Đại Khư với sự nuôi dạy của 9 vị trưởng lão là những tuyệt thế cường giả ẩn thế. Trong mắt người đời, họ là những kẻ tàn tật, già yếu. Trong mắt chính đạo, họ lại là những lão ma đầu cần phải tiêu diệt. Đại Khư, nơi tần mục lớn lên, là mảnh đất bị thần bỏ rơi, một thế giới cá lớn nuốt cá bé, trời tối không được ra ngoài. Trong môi trường khắc nghiệt ấy, nếu chỉ dạy tần mục lòng thiện lương, hắn sẽ không sống sót nổi qua 2 tập phim. Nếu chỉ dạy đánh đấm, hắn sẽ biến thành một con quái vật máu lạnh. Cái hay của Cửu lão chính là dạy cho tần mục thủ đoạn có thể tàn khốc như sấm sét, nhưng tâm thế phải từ bi như Bồ Tát. Bên cạnh đó, các thói xấu của chư vị Bô lão cũng được tần mục học hỏi một cách triệt để. Sự tổng hòa này tạo ra một tần mục văn võ song toàn, nhưng sở hữu lối tư duy vô cùng thực dụng. Đặc biệt, cú lừa lịch sử về bá thể do trưởng thôn Tô Mạc Già bịa ra để tần mục không bị tự ti đã biến hắn thành một cơn ác mộng thực sự. Hắn luôn tin mình là bá thể vô song, đi đâu cũng hố người khác bằng một nụ cười chân thành nhất, nhưng thủ đoạn tàn nhẫn nhất. Không phải tự nhiên mà danh xưng tần phá hoại hay mục tạc lại tự nhiên mà có. Mức độ báo đầu tiên của tần mục bắt đầu ngay từ những người thân cận nhất xung quanh mình. Sau vụ chốt thuốc mê khiến cả Thái học viện ngất xỉu, thì hắn tiếp tục thử nghiệm vụ độc mới sáng tạo bằng cách cho thanh nghiêu của bá Sơn tế tiểu uống thử. Kết quả là báo hại bá Sơn phải vác con trâu nặng hàng tấn trên lưng, vừa chạy thở hồng hộc vừa đánh địch. Với Long Kỳ Lân, tần mục bớt xén đan dược để thao túng thói quen ăn uống, biến một con thần thú oai phong thành rồng béo đi lừa đan dược dạo khắp nơi. Tưởng báo người nhà đã là quái gở, cấp độ 2 nâng tầm lên toàn bộ giới thiên tài đương đại. Có thể nói, yếu tố mang tính bước ngoặt định hình nên hành vi của tần mục chính là cú lừa lịch sử về bá thể. Nhằm giúp tần mục không bị tự ti khi sở hữu thể chất phàm thể bình thường, trưởng thôn Tô Mạc Già cùng các lão nhân đã bịa ra học thuyết bá thể vô song. Bản thân tần mục hoàn toàn tin tưởng mình là bá thể độc nhất vô nhị, từ đó sản sinh ra một niềm tự tin tuyệt đối vào bản thân. Sự kết hợp giữa niềm tin bá thể chân thành với các chiêu trò gian hùng do Cửu lão truyền dạy đã biến tần mục thành một cơn ác mộng đối với bất kỳ ai chạm trán hắn. Mỗi khi dùng chiến lược cực hạn đánh bại ai, tần mục đều khiêm tốn nói: "Tại vì ta là bá thể thôi." Hư Sinh Hoa, kỳ tài kiêu ngạo nhất thượng thương, đã tốn hàng năm trời nhập mộng, tiêu tốn vô số tâm lực nghiên cứu thuộc tính và công pháp bá thể của tần mục, để rồi cuối cùng Hư Sinh Hoa ngửa mặt lên trời nhận ra bá thể hoàn toàn là do tần mục tự chắp vá và bịa ra. Màn hốn này biến những đối thủ ngạo mạn nhất thành gian nhà nghiên cứu làm việc không công cho hắn, nâng cấp độ báo hại lên tầm vóc thần linh. Đứng trước các quả trứng của thần tiên thiên ngũ thái khai thiên lập địa, thay vì tôn kính, tần mục coi đây là kho tài nguyên di động. Với Thái Tố Chi Noãn, hắn dùng lời ngon ngọt dụ dỗ để giúp Kiệt Thái Tố nguyên dịch, chữa trị thương thế và mở rộng thần tàng, biến cổ thần cao quý thành bình thuốc di động. Đối với Thái Thủy Chi Noãn, tần mục chiêu dụ Thái Thủy bằng lời hứa hỗ trợ tái sinh. Tuy nhiên, trong các trận đại chiến cấp độ đế tọa, tần mục liên tục mang vỏ trứng Thái Thủy ra làm lá chắn sống để đỡ đòn tấn công từ cường địch, đồng thời bóc lột năng lực tính toán đại đạo của Thái Thủy như một cỗ siêu máy tính. Sự lợi dụng có hệ thống này khiến các cổ thần dù uất hận nhưng vẫn bị ràng buộc vào liên minh do tần mục chi phối. Chưa dừng lại ở đó, cấp độ báo của tần mục còn vươn tầm thời gian, xuyên không về quá khứ thời Long Hán. Khi nhận danh xưng Mục Tiên Tôn, tần mục liên tục phá hoại kế hoạch bố trí lực lượng triệu năm của Âm Thiên Tử tại Thiên Âm giới. Hắn hồi sinh Thiên Âm Nương Nương, cướp sạch thành quả nghiên cứu thần thông linh hồn của Âm Thiên Tử. Sau đó, nhờ hiểu biết vượt trội về phù văn đao pháp và trảm thần đài, tần mục liên tục chém gục các phân thân lẫn bản thể Âm Thiên Tử, biến chúa tể Minh Đô thành hình tượng thất bại tội nghiệp và nhọ đít nhất thiên đình. Và cấp độ báo hại bá đạo nhất làm nên thương hiệu tần phá hoại chính là khi hắn gây ra đại kiếp vượt quá tầm kiểm soát. Với bản tính tò mò và không ngại đụng độ, tần mục liên tục kích hoạt các đại kiếp lịch sử sớm hơn dự kiến. Hắn gây xáo trộn trật tự U Đô, làm nổ tung các đền thờ cổ thần, chọc phá lực lượng bán thần và khiêu khích trực tiếp vực ngoại thiên đình. Mỗi khi gây ra họa lớn vượt quá khả năng giải quyết cá nhân, mục tặc lại sử dụng chiến thuật rút lui về nhờ sự che chở của chư vị Bô lão Tản lão thôn. Sự báo hại này vô tình buộc Cửu lão phải đồng loạt tái xuất giang hồ, đại náo thiên hạ để bảo vệ hắn. Đồng thời, các kế hoạch cải cách thân thông táo tợn của tần mục cũng nhiều lần kéo Diên Khang Quốc vào thế đối đầu trực diện với thiên đình, buộc toàn bộ hệ thống quan lại và võ gia Diên Khang phải cuốn vào vòng xoáy chiến tranh sinh tử. Tuy nhiên, cũng phải dành một điểm cộng cho sự báo hại này, bởi chính sự giàu hoạt, thực dụng và kỹ năng báo hại leo thang của tần mục lại là vũ khí sắc bén đập tan sự kiêu ngạo của thần quyền. Hắn biến cổ thần thành công cụ, biến thiên đình thành trò đùa, chứng minh thần linh cũng có thể bị lừa và bị đánh bại.
Có thể nói, Mục Thần Ký thực sự là một tác phẩm giải trí chống não tàn đỉnh cao mà bất kỳ độc giả yêu thích thể loại huyền huyễn nào cũng không nên bỏ qua. Bạn ấn tượng nhất với màn báo hại nào của Mục Thiên Tôn? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé! Đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh để cập nhật những video phân tích truyện hấp dẫn tiếp theo nha! Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!